Xin chào các bạn. Sống thọ, sống khỏe, sống lâu và sống có ích, đấy là nguyện vọng rất chính đáng của con người. Có một cái thuật ngữ gọi là vùng xanh mà tác giả Dan Buettner, một tác giả kiêm nhà nghiên cứu nổi tiếng người Mỹ, dùng để chỉ các cái khu vực trên thế giới có nhiều người sống trên 100 tuổi và ít mắc các bệnh mãn tính như tiểu đường, ung thư và tim mạch. Theo Buettner đấy, thì hiện tại có 5 vùng xanh được ghi nhận trên thế giới là Alexandria của Hy Lạp, vùng Ogliastra ở Sardinia, Ý, vùng Nicoya của Costa Rica và cộng đồng Seventh-day Adventist ở Loma Linda của Mỹ, và vùng thứ 5 là Okinawa của Nhật. Đó là 5 vùng xanh được xác định. Đây là các khu vực có vị trí địa lý cách biệt xa nhau, nhưng người dân ở đó lại có nhiều cái điểm chung trong chế độ ăn uống cũng như là lối sống. Về các nghiên cứu thì người ta cho rằng về di truyền và sống thọ đấy chỉ chiếm được khoảng 20 đến 30% quá trình lão hóa, và phần còn lại thì phụ thuộc rất nhiều vào chế độ ăn uống, lối sống, tâm lý, môi trường xã hội. Và xin bật mí, ở Việt Nam ta cũng có nhiều làng trường thọ, và bí mật này tôi sẽ nói ở phần cuối video này. Và đâu là bí quyết để sống lâu, sống khỏe và hạnh phúc? Xin mời các bạn tiếp tục theo dõi cùng tôi là bác sĩ Bảo trên video này. Vâng, xin chào mừng các bạn đã quay trở lại cùng tôi. Và ngay sau đây tôi không để các bạn chờ lâu, tôi sẽ bật mí cùng các bạn 5 bí quyết sống thọ, sống khỏe của những người ở vùng xanh, nơi mà số người dân thọ trên 100 tuổi. 5 bí quyết, 5 bí mật đó sẽ là: thứ nhất, ưu tiên các thực phẩm có nguồn gốc thực vật. Một điểm đáng chú ý trong chế độ ăn uống ở các vùng xanh đó là 95% thức ăn đến từ thực vật. Một số nghiên cứu cũng cho rằng hạn chế thịt có thể làm giảm nguy cơ mắc bệnh có tỷ lệ tử vong cao như là tim mạch và ung thư. Ở chế độ ăn uống của người dân vùng xanh đó thì không thể thiếu các cái loại thực phẩm như là rau củ và trái cây. Rau và trái cây thì rất giàu chất xơ và vitamin, trong đó thì các cái chất chống oxy hóa rất là nhiều. Người ta thường ăn hơn 5 phần rau và trái cây mỗi ngày để giảm thiểu cái nguy cơ mắc bệnh ung thư và tim mạch. Thứ hai nữa là các loại hạt. Hạt là nguồn cung cấp chất xơ và protein dồi dào. Ngoài ra hạt còn có chứa rất nhiều chất béo không bão hòa, tức là chất béo không bão hòa. Khi mà chúng ta thêm hạt vào chế độ ăn đấy, hàng ngày ấy, thì nó làm giảm cái tỷ lệ tử vong và hạn chế các bệnh tim mạch cũng như là tiểu đường. Vậy thực phẩm như là cá thì omega 3 trong cá thì rất tốt cho tim mạch và não bộ. Ăn cá thì giúp làm chậm quá trình suy giảm trí nhớ và giảm nguy cơ mắc bệnh tim mạch. Cá là món ăn phổ biến ở vùng xanh Alexandria, Sardinia và Okinawa. Về ngũ cốc nguyên hạt thì ăn nhiều các loại ngũ cốc nguyên hạt thì có thể làm giảm huyết áp này, giảm nguy cơ mắc ung thư đại trực tràng và tử vong do bệnh tim mạch. Điều thứ hai, tức là bí mật thứ hai, đó là không nên ăn quá no. Cái thói quen phổ biến của người dân ở các vùng xanh đó là ăn ít calo. Đây là một cách giúp kéo dài tuổi thọ và tốt cho sức khỏe. Người ta đang nghiên cứu một cái nghiên cứu kéo dài trên 25 năm về cho thấy các cái con khỉ mà ăn ít calo hơn 30% so với các con bình thường thì có thể kéo dài tuổi thọ một cách đáng kể. Còn riêng cái dân ở Okinawa của Nhật ấy, thì có xu hướng tuân theo là Hara Hachibu, tức là cái quy tắc 80%. Điều này có nghĩa là họ sẽ dừng ăn khi cảm thấy no ở mức 80%, tức là không ăn no. Phương pháp này thì giúp họ tránh được tình trạng tiêu thụ quá nhiều dẫn đến cái việc tăng cân và mắc các cái bệnh mãn tính. Một nghiên cứu cũng đã chứng minh là ăn chậm thì giúp tăng cảm giác no nhiều hơn so với khi ăn nhanh. Bởi vì hormone mà tạo ra cảm giác no chỉ đạt nồng độ tối đa là 20 phút sau khi ăn thôi. Do đó cái việc ăn chậm ấy, và dừng ăn khi thấy đã khoảng 80% tạo ra cái cảm giác no lâu và ít gây thèm ăn hơn. Đấy cũng là cái điều đặc biệt, đúng không ạ? Điều thứ ba đó là ngủ đủ giấc. Đây là một cái bí quyết giúp cái cư dân vùng xanh sống lâu và khỏe mạnh. Họ ngủ 7 tiếng vào ban đêm và có cái thói quen ngủ trưa không quá 30 phút mỗi ngày. Ở một số vùng xanh như là
Icaria và Sardinia thì ngủ trưa thì lại phổ biến hơn. Theo một cái nghiên cứu phân tích lớn dựa trên 35 nghiên cứu, ngủ trên 7 tiếng mỗi ngày là thời lượng tối ưu nhất. Một nghiên cứu khác thì đã chỉ ra rằng ngủ không đủ giấc hoặc ngủ quá nhiều có thể làm tăng đáng kể cái nguy cơ tử vong, bao gồm cả bệnh tim hoặc là đột quỵ. Một nghiên cứu ngắn thì cho rằng một số nghiên cứu thì lại cho rằng giấc ngủ ngắn vào ban ngày có tác dụng làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim và tỷ lệ tử vong ở người lớn tuổi. Tuy nhiên, độ dài ngắn của giấc ngủ trưa rất là quan trọng. Các chuyên gia thì khuyên nên ngủ trưa quá 30 phút mỗi ngày. Và bí mật thứ tư đó là tăng cường các hoạt động thể chất. Ngoài cái chế độ ăn uống hợp lý, tập thể dục là một yếu tố rất quan trọng trong quá trình chống lại sự lão hóa. Người ta thấy rằng những cái người dân ở các vùng xanh này thì lao động gần như là cả ngày, và họ coi các công việc như là làm vườn này, tản bộ này, nấu ăn, xới đất, đánh bắt cá là các hoạt động thể dục. Đó. Một cái nghiên cứu ở trên nam giới ở vùng Sardinia thì người ta thấy rằng tuổi thọ cao liên quan đến các hoạt động nuôi gia súc và đi bộ ở những quãng đường dài để đến nơi làm việc. Theo một cái hướng dẫn của hoạt động thể chất dành cho người Mỹ đấy, thì thời gian của hoạt động thể chất mỗi tuần tối thiểu là phải 75 phút đối với các bài tập ở cường độ mạnh và 150 phút đối với các bài tập ở cường độ trung bình. Theo một nghiên cứu thì trên hơn 600.000 người thì người ta thấy rằng những cái người tập thể dục theo khuyến nghị thì có tỷ lệ tử vong thấp hơn 20% so với những người không hoạt động thể chất thường xuyên. Tập thể dục nhiều thì theo khuyến nghị đấy, có thể giảm tới 39% nguy cơ tử vong. Một nghiên cứu khác cũng cho thấy rằng luyện tập ở các bài cường độ mạnh thường xuyên có thể làm giảm nguy cơ tử vong nhiều hơn so với các bài tập cường độ trung bình. Và cái điều bí mật thứ 5 đó là gì? Tham gia các hoạt động xã hội. Một điều rất đáng chú ý ở các vùng xanh đó là người dân ấy, tự tạo ra các mục đích sống giúp cuộc sống có ý nghĩa hơn. Trên thực tế thì tâm lý tích cực tác động rất lớn đến sức khỏe và có thể kéo dài tuổi thọ. Những người lớn tuổi ở các vùng xanh thường sống cùng với gia đình này. Các nghiên cứu chỉ ra rằng người lớn tuổi chăm sóc con cháu có nguy cơ tử vong thấp hơn. Cùng với đó, cư dân vùng xanh thường trao đổi, tương tác với nhau thông qua các hội nhóm hoặc các câu lạc bộ lành mạnh và có cùng chung sở thích. Và sau đây bác sĩ Bảo xin bật mí một số làng trường thọ ở Việt Nam. Ở Việt Nam chúng ta cũng có rất nhiều làng trường thọ. Ví dụ như ở xã Nhân Mỹ thuộc Cù Lao Ông Trưởng thuộc tỉnh An Giang, hay là xã Chuyên Ngoại, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, hay là thôn Ngọc Đoài, Quỳnh Ngọc, Quỳnh Lưu, Nghệ An. Còn bao nhiêu làng nữa? Xin các bạn hãy cho biết dưới phần bình luận. Trên đây là 5 bí mật để có cuộc sống trường thọ, khỏe mạnh. Bác sĩ Bảo đã trao thông tin cho các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, chia sẻ cùng mọi người và không quên đăng ký kênh cùng bác sĩ Bảo để xem những video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại.